Dạ rồi, tổng chào toàn thể anh em chú bác đam mê chim cu gáy. Thì hôm nay mình làm cái video này mục đích là chia sẻ cái con chim tơ này đến tay anh em. Thì cũng giới thiệu sơ với anh em cái con chim tơ này, chất giọng là giọng đồng rặc. Cái tiếng nó gáy rất là rát nha anh em, tiếng này thì rất là hợp bổi. Thì cũng có nhiều anh em e ngại cái vấn đề là mua những cái con chim tơ nhưng mà ở nhà nó gáy gù rất là mạnh, mà đem ra rừng thì nó không dám gáy, nó gặp bội nó không dám đấu, nó không dám gù. Thì hôm nay mình đem cái con chim tơ này đi ra rừng thì cũng rất là may mắn, làm được một kèo gặp bội anh em, nhưng mà cũng không được cái hoàn hảo cho lắm, vì cái lý do là gặp một con chó anh em. Con chó nó chạy ngang qua, con bội nó mới rớt xuống nó đấu thì con chó nó chạy ngang qua làm cho cái con bội nó hoảng, nó bay lên. Thì anh em nào có thích cái con chim tơ đã nổi mạnh, đã tập rừng của mình thì alo trực tiếp cho mình. Riêng chim bên mình thì mình làm video, khi nào mình rảnh thì mình sẽ làm những cái video cho những con chim tơ bên mình đã đồng bổi để mình chia sẻ cho anh em, để anh em về đánh cho nó được yên tâm. Anh em không còn e ngại cái vấn đề là chim tơ ở nhà nổi rất là mạnh nhưng mà ra rừng không dám cự. Thì anh em nào thích cái con chim đồng này của mình thì alo trực tiếp cho mình qua số điện thoại ở góc trái màn hình, cũng là số Zalo của mình. Thì nhân tiện đây mình cũng xin anh em cho mình xin một nút like và một lượt đăng ký kênh để ủng hộ cái kênh của mình. Cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều.